Chào mừng các bạn quay trở lại với Colombia. Trong hành trình ngày hôm nay chúng ta sẽ tới một vùng đất mới, đó là vùng đất Sierra Nevada. Khu vực núi non xa xôi cách trở này là quê hương của rất nhiều bộ lạc độc đáo mà chúng ta chỉ có thể tìm thấy được ở Colombia. Và trong hành trình ngày hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu một trong những bộ lạc như vậy. Và như mình đã nói trong video trước thì vấn đề ổ cắm là một vấn đề làm mình rất là đau đầu. Tại vì mỗi quốc gia họ lại có một cái loại ổ cắm khác nhau, mà trong khi mình có rất nhiều các loại thiết bị điện tử cần được sạc trong mỗi chuyến đi. Do vậy mình đã quyết định đầu tư một em ổ cắm du lịch đa năng của Tamayoko. Em này có thể sạc cổng Type-C lẫn USB và công suất lên tới 1500W. Có thể sạc nhiều loại thiết bị khác nhau cùng một lúc. Như các bạn thấy đây, mình đang sạc điện thoại và máy quay. Ngoài ra còn có thể sạc cùng một lúc rất nhiều các thiết bị khác, ví dụ như là laptop, flycam, rất là đa năng. Và mình đã sử dụng em này trong chuyến đi châu Âu và chuyến đi Nam Mỹ vừa rồi, vì nó có rất nhiều loại chân cắm phù hợp với hơn 150 quốc gia trên thế giới. Ví dụ như là Anh, Mỹ, châu Âu, Úc, Nhật, vân vân. Ngoài ra nó còn có lẫy bảo vệ trẻ em làm từ nhựa chống cháy an toàn, rất giúp ích cho các bạn hay phải đi công tác xa hoặc là những chuyến đi du lịch nước ngoài dài ngày. Và link của sản phẩm mình để ở dưới phần bình luận, các bạn tham khảo nhé. Và trước khi bắt đầu cuộc khám phá ngày hôm nay, chúng ta sẽ vào siêu thị để mua một vài thứ nho nhỏ. Các bạn thấy đây có hẳn một loại kẹo tên là kẹo. Và đương nhiên mình sẽ mua loại này để mang đi cho bọn trẻ con trong làng đó. Một sự ngẫu nhiên khá là thú vị. Và bây giờ nhiệm vụ đã xong, chúng ta đã có thể lên đường để đến với bộ lạc này. Những bộ lạc ở đây sống trên những ngọn núi rất là cao, hiểm trở, đi lại rất là khó khăn. Và cách duy nhất có thể tới được với các bộ lạc này đó là bằng xe máy. Và con đường dẫn chúng ta qua những ngôi làng, sau đó là những cánh rừng rất là rậm rạp. Và bọn mình lái xe khoảng tầm hơn 1 tiếng đồng hồ, vượt qua những con đường cũng khá là chông gai. Và cuối cùng cũng tới được một ngôi làng của bộ lạc Kogi. Bây giờ chúng ta đã tới ngôi làng của bộ lạc rất độc đáo này, bộ lạc Kogi. ¿Cómo te llamas? José Miguel. José Miguel. Sí. Ah. Entonces, ¿qué va? Tú puedes acompañarnos de pronto, ¿sí? Tú eres chef No, que yo... chef de pueblo. De pueblo de aquí, pueblo Tungueca. Bộ lạc Kogi là bộ lạc rất là khó tính với những người ngoài tới đây. Do vậy mà khi vào đây các bạn phải xin phép người trưởng làng đang ngồi đây thì mới có thể được vào. Và điều đặc biệt của bộ lạc Kogi là họ sống như thế này giống như cách đây khoảng tầm 500 năm trước. Và họ là một trong số ít các bộ lạc không bị đồng hóa bởi người Tây Ban Nha khi họ tới đây, và vẫn duy trì được cái lối sống và truyền thống của họ từ trước tới giờ. Và quần áo của họ chỉ có duy nhất một màu là màu trắng, bởi theo họ màu trắng là màu thể hiện cái sự tinh khiết của người mẹ thiên nhiên. Do vậy mà đây là cái màu rất là thiêng liêng đối với họ. Và ngoài ra họ chỉ đi chân đất chứ không đi dép. Thông thường thì người bộ lạc Kogi sẽ không tiếp đón và không cho phép những người ngoài vào ngôi làng của họ. Tại vì họ sợ những người ngoài vào sẽ mang những cái văn hóa từ những vùng đất khác tới đây và muốn đồng hóa họ. Tuy nhiên sau những cái rụt rè ban đầu thì những người đây họ bắt đầu cũng thấy thoải mái và cởi mở hơn. Và có vẻ như người lớn cũng rất thích ăn bánh kẹo. Và đây là một thứ không thể thiếu được với mỗi người đàn ông của bộ lạc Kogi. Cái thứ này tên là poporo. Cái bột trắng trắng bên trong cái dụng cụ này là họ làm từ các loại vỏ, ví dụ như vỏ sò. Họ đốt các loại vỏ này, sau đó họ nghiền ra để có được một loại bột như thế này. Và anh bạn này cũng đang nhai một cái gì đó trong mồm, đó chính là lá coca. Thông thường thì đàn ông ở đây họ vừa nhai lá coca và vừa hút cái bột trắng trắng đó. Poporo ya cuando 18 años ya recibe con poporo. Eso ya es un poporo sagrado de ritual.
Eso poporo ya como algo registra con trabajos espirituales, con naturaleza. Eso poporo ya como más da ánimo y más da energía. Sí, eso es poporo. Gracias. Và người của bộ lạc Kogi này tự coi họ là những người bảo vệ trái đất của chúng ta. Và đặc biệt là cái vùng đất họ đang sống là vùng đất Sierra Nevada, là một vùng đất rất là linh thiêng đối với họ. Do vậy mà họ luôn phải tìm cách để kết nối với mẹ trái đất, với mẹ thiên nhiên. Và cách kết nối của họ là dùng cái poporo này. Và các bạn biết trong túi của anh bạn này chính là cái lá coca. Và đối với chúng ta thì đây là một loại lá cấm. Tuy nhiên, người Kogi được trồng thoải mái tự do ở xung quanh đây. Đây chính là cái lá đây. Lá coca. Một thứ mà không thể thiếu được đối với người đàn ông ở đây. Và họ luôn mang trong túi của mình. Bộ lạc Kogi là một trong những bộ lạc mà khó tới thăm nhất từ trước tới giờ. Tại vì không chỉ vì ngôi làng của họ nằm ở những cái khu rất là hẻo lánh xa xôi. Để vào được tới đây thì các bạn phải vượt qua được những quãng đường khá là chông gai, rừng rậm. Và hơn nữa là không biết là khi tới đây rồi thì các bạn có được tiếp đón hay không. Tuy nhiên rất may là ban đầu thì họ rụt rè, nhưng bây giờ thì họ đã rất cởi mở và thoải mái rồi. Các bạn thấy đây, ai cũng rất cười, rất là tươi. Một người lạ từ xa tới. Nhưng cũng phải nói thêm là nhờ cái anh bạn hướng dẫn này. Do vậy mà họ mới thấy thoải mái như vậy. Phụ nữ, công việc chủ yếu là đan. Có vẻ như họ vẫn còn khá nghèo, sống rất đơn giản. Nhưng mà ngôi nhà của họ, những cái căn chòi này được xây dựng một cách rất là quy củ, rất là chi tiết. Và có một gì đó rất là sạch sẽ. Gracias. Và bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong để thăm một trong những ngôi nhà của bộ lạc Kogi, xem bên trong họ có những cái gì. Đúng như vậy, cũng giống như các bộ lạc khác ở châu Phi thì ngôi nhà bên trong của họ cũng khá là đơn giản. Không có bất kỳ một phương tiện nào hiện đại cả. Và đây là nơi mà họ ăn uống, sinh hoạt, ngủ nghỉ ở đây. Có vẻ những chiếc võng cái này là nơi họ ngủ, hoặc cũng có thể là họ ngủ luôn ở trên sàn nhà này. Tại vì trên sàn nhà này là có một chiếc đệm. Tranquilo, relax con los indígenas. Familia, dormir aquí? Comida aquí? Sí, mira ya como comió. Comida aquí. Như vậy là đúng là họ ăn uống, sinh hoạt, ngủ nghỉ ở trong cái căn nhà, căn chòi này hết. Chuối. Aguacate. Avocado. Và thiên nhiên xung quanh đây, thiên nhiên xung quanh cái ngôi làng của bộ lạc Kogi này ở vùng núi Sierra Nevada này quả thật là tuyệt vời, rất là đẹp luôn. Và người dân bộ lạc này họ coi vùng đất này là trái tim của toàn thế giới. Thế nên họ phải tìm cách bảo vệ trái tim của mình. Và do vậy đó cũng là lý do mà tại sao họ cũng rất là kỹ tính trong cái việc liệu có cho người nước ngoài vào thăm ngôi làng của họ hay không. Porque no mucho eso. Trabajar. Y en la escuela. Như vậy các bạn thấy thì ngôi làng rất là rộng, các bạn thấy đi, mênh mông, rất nhiều nhà, nhưng mà bây giờ không có nhiều người nhà lắm, trẻ con không có nhiều lắm, tại vì là họ đi làm hết rồi, sáng sớm họ đi làm hết. Và chúng ta bây giờ đi tiếp tục khám phá ngôi làng này. Cửa nẻo nhiều nhà cũng đóng. Ở đây có vẻ là những dụng cụ
mà người dân của bộ lạc Kogi đã dùng trong các nghi thức tôn giáo của mình. Ở đây nhà nào cũng giống nhà nào. Và như chúng ta đã thấy thì là cuộc sống của người dân vẫn còn rất đơn giản và có thể nói là khá là nghèo. Dụng cụ của họ không có nhiều lắm. Nhà thì chát bằng đất. Hola. Để những em bé ở nhà. Bố mẹ đi làm và các em ở nhà tự trông nhau. Các bạn có thấy có một điều khá khác biệt là trẻ con đây không hề sợ người lạ, thậm chí còn em bé này còn cười rất đẹp nữa. Không sợ người lạ như các bộ lạc khác ở trong phim mà chúng ta đã được xem. Và theo lời kể thì đây là một ngôi làng lớn. Và những trẻ em, người lớn ở đây đã từng tiếp xúc với người nước ngoài. Vậy mà họ không rụt rè, không sợ. Ngoài ra thì còn có rất nhiều ngôi làng của bộ lạc Kogi mà chưa hề có một tiếp xúc nào với thế giới bên ngoài. Tụi bé gái này trông mặt rất xinh xắn, mà quần áo cũng khá là rách rưới. Đây là loại quả mọc rất nhiều ở trong cái ngôi làng của bộ lạc này. Quả này giống quả bơ nhưng không phải quả bơ. Nhà này có rất nhiều trẻ em. Và đây cũng là một cái điều mà khá là độc đáo ở đây. Mỗi gia đình đẻ rất là nhiều, có rất nhiều trẻ con. Phải từ 5, từ 6 trở lên. Thậm chí có những gia đình có hơn chục em bé. ¿A cuánto de niños la familia? ¿Cuántos hijos tienes? 6. 6. Seis. 16. 1, 2, 3, 4, 5. Seis. Six. Seis. Sí. Mamá, ¿dónde? Papá, mamá, ¿dónde? Tú eres la mamá de los 6. Arriba. ¿Ah? Arriba. ¿Dónde está la mamá? Arriba. Sí. ¿Dónde está tu mamá? Está arriba de San Miguel. San Miguel. Em bé này còn rất nhỏ nhưng cũng đã biết đan, cũng đã học cách đan rồi. Và có vẻ như đan là công việc chủ yếu và là công việc chính của phụ nữ ở đây. Việc các em rất là nhỏ này cũng đã bắt đầu học rồi. Presidente del pueblo. Bien, bien, excelente. ¿Dónde vienen? Hola. Hola. ¿Retuano? Esta es la Casa María. Sí, Casa María. Casa María para los mayores. Los mayores. Los mamos. Mamos. Mamo es como presidente del pueblo. Mamos. Mamos. Es como presidente del pueblo indígena. Hacen reunión como de problemas de indígenas para arreglar cosas, beneficios de la cultura indígena. ¿Vos visita? No es sagrado, no puedes entrar. No entra. No entrar. Yo, tú tampoco. Solo ellos. Solo ellos. Es un lugar muy sagrado. Ok. Người bộ lạc Kogi rất có ý thức bảo vệ thiên nhiên, bảo vệ cái nơi mình đang sống. Và cộng với việc duy trì cái truyền thống từ bao nhiêu đời nay, do vậy mỗi ngôi làng của họ đều như một cái thế giới riêng, tách biệt ra khỏi thế giới hiện đại và văn minh của chúng ta. Và cái cách họ đối đãi với thiên nhiên cũng rất là chừng mực, và họ chỉ lấy những gì họ thực sự cần, ví dụ như cho việc xây nhà chẳng hạn. Họ chỉ lấy đủ gỗ, đủ lá về họ dùng thôi. Và nhà đây họ xây bằng lá, đây là một loại lá cây cọ. Nhà nào cũng giống nhà nào và kích cỡ cũng khá là giống nhau, trừ cái nhà mà làm nghi lễ chia kia cho trưởng bản thì to hơn một chút thôi.
và sau đó thì họ đắp đất lên. Như bạn thấy cuộc sống của họ rất là đơn giản, rất là đơn sơ, bình dị. Mặc dù là họ từ chối tất cả những thứ mà nền văn minh thế giới hiện đại mang lại, song ảnh hưởng ở đây, ảnh hưởng của thế giới hiện đại ở đây cũng thấy rất là rõ. Nói chung là không có đâu thoát được. Cuánto de gens en pueblo? Hay 150. 150. 150, sí. Sí. 150 casas. Clínica, escuela. Ajá, ya Santa Marta. Santa Marta. Sí, sí, sí. Oh, lejos. Sí, está lejos. Mucho lejos. Sí, sí, mucho lejos. ¿Y cuánto de niños escuela? 150 colegios están estudiando. Sí. No todos de niños, no todos. No. Trabajas. Ajá, sí, sí, todo en campo. Và vật liệu xây dựng họ cũng lấy luôn từ đất có sẵn ở trong ngôi làng của mình. Và như chúng ta thấy thì những thứ từ thế giới văn minh hiện đại của chúng ta cũng đã có mặt ở đây từ lâu. Ví dụ như cái tấm lấy năng lượng mặt trời, đèn, và xung quanh họ vẫn là thiên nhiên. Bốn bên là bờ rào. Họ cũng trồng khá nhiều cây cối, thậm chí để có cả cây dừa nữa. Dừa rồi cây bơ. Hoa quả có vẻ là họ tự cung tự cúc. Ở đây có một em bé vừa đi lấy nước ở suối về. Như vậy là họ cũng không có nước sạch phải dùng nước ở suối. Mà có khi nước ở suối là nước sạch. Nước không có vi trùng vi khuẩn gì, không bị ô nhiễm như nước của chúng ta. Họ chăn nuôi nữa, đây mình một chú lợn đang nằm nghỉ. Quả thật là nước suối rất là trong. Quả thật là có cả ngan vịt nữa. Ngan, một con suối, cánh rừng. Và bên kia toàn là đồi núi mênh mông thôi. Và có một điều hết sức cần được nhắc tới, đó là người của bộ lạc Kogi. Họ coi họ là những người anh cả, và chúng ta, những người từ thế giới bên ngoài vào, là những người đàn em. Và họ đang rất lo sợ là những người đàn em, tức là chúng ta, đang phá hủy môi trường và phá vỡ cái sự cân bằng sinh thái. Do vậy mà họ rất lo lắng. Đó là một cái thông điệp bảo vệ môi trường mà có lẽ là không một bộ lạc nào có được ngoài bộ lạc Kogi ở đây. Giữa thiên nhiên hoang vu, phong cảnh rất là thanh bình, tuyệt đẹp. Chào mừng các bạn đến với một vùng hẻo lánh ở trên miền phía bắc của Colombia, nơi bộ lạc không thích thế giới văn minh Kogi đang sống. Một chú lợn nằm rất là thảnh thơi. Và quả thực là thiên nhiên xung quanh đây tuyệt vời các bạn ạ, rất là đẹp, rất là thanh bình. Và ngôi làng của họ cũng vậy. Có một gì đó rất là quy củ, không quá luộm thuộm, mặc dù là cuộc sống của họ vẫn rất là nghèo, vẫn rất là đơn giản. Nhà cửa chỉ là bằng đất thôi, nhưng mà có một gì đó rất là ngăn nắp. Và các em bé này cũng vậy. Quần áo thì cũng nghèo thôi, nhưng mà cũng có một gì đó khác biệt so với các bộ lạc khác. Đây có một thứ nữa của thế giới hiện đại, đó là xẻ máy. Tại vì là họ cũng cần phương tiện để đi lại. Hola. Hola. Thi thoảng họ cũng vào thành phố, họ vào thị trấn để bán những cái đồ đạc, ví dụ như hoa quả mà họ trồng trọt được, hoặc là những cái đồ thủ công mà phụ nữ ở đây họ may để mang vào thành phố bán.
Có lẽ cái nỗi lo của họ cũng là cái nỗi lo mà có cơ sở. Tại vì là quả thực là đúng là mặc dù có muốn thế nào thì muốn, thì cái sự thâm nhập của thế giới hiện đại, thế giới văn minh và cuộc sống của họ cũng đã diễn ra và đang diễn ra có vẻ như khá nhanh nữa là khác. Những em bé rất là đáng yêu. Ở đây mình tìm đến một thứ nữa để bồn vệ sinh. Có vẻ là họ mua về để chuẩn bị xây một nhà vệ sinh. Một nhà vệ sinh rất là hiện đại như ở xã hội chúng ta. À đây chính là cái nhà vệ sinh mà họ đang chuẩn bị xây. Chứng tỏ là họ cũng không thể cưỡng lại được. Có thể là nó là sự cám dỗ hoặc là cái sự thâm nhập của thế giới văn minh vào đây. Còn riêng nhà của anh này thì có vẻ khá là khang trang. Một cái ngôi nhà khác biệt hẳn so với những nhà khác tại được làm bằng gỗ. Tranh thủ là khát nước, sẽ mua mấy quả dừa này của anh chàng này. Không ngờ vào đến tận đây mà vẫn còn được uống nước dừa. Rất ngon.